Nhân Đức Cha và con bạc than thần. Lạy Chúa, chúng con cảm tạ đã tụ họp chúng con về đây để mừng tân niên. Chúng con cảm tạ Chúa có những hồng ân Chúa đã cho chúng con qua năm cũ và bước sang năm mới. Chúng con cần hồng ân của Chúa để chúng con luôn luôn sống hòa thuận, thương yêu nhau, chứng tá tình yêu của Chúa trong cuộc sống gia đình của chúng con, cuộc sống cộng đoàn của chúng con. Và xin Chúa chúc phúc lành cho bữa ăn chúng con, nối kết chúng con trong tình yêu của Chúa khi chúng con chia sẻ bữa ăn này. Chúng con xin Chúa vì công nghiệp của Chúa Kitô, Chúa chúng con. Amen. Nhân Đức Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Bình cho lên.